Cái này cái mai chiến thủy nha các bạn. Cái này mình mới làm lại nè, mới lặt lá mới. Cái này buông kẽm luôn rồi. Cây này có vàng xương thì cũng được rồi chứ. Nhưng mà cái cốt ở trong chưa có bự các bạn. Cái này phải nuôi thêm nha, cái cốt ở trong mới cỡ ngón tay à. Nhưng mà vết sẹo không có nha các bạn. Chuyển nhịp rồi, sẹo rồi nó không có. Nó chỉ còn một vết sẹo duy nhất là ngay chỗ này nè. Nó gần bao gần hết rồi các bạn. Sẹo ngay chỗ ngọn nè. Nó bao gần hơn phần nữa rồi. Còn chi dâm nữa các bạn. Nói chung cây này, cây này cái tông cao nha các bạn. Cây này cái tông vậy nè nó. Cây này mình cầm cái điện thoại quay nó hơi rung chút. Cái này da lá lớn nuôi da đen nha các bạn. Cây này cái hoành khoảng cái này cái hoành khoảng 44 thôi, còn chiều cao khoảng 65 á. Cái này cái tông cao chiều cao khoảng 65 nha các bạn. Cái này cây nhà lá vườn. Gần như liền mặt cắt rồi, hầu như không có mặt cắt, chuyển ngọn lên nó chỉ còn mặt cắt ngay cho ngọn thôi bạn. Cái này nếu mà bạn về bạn nuôi 1 năm nữa là hoàn toàn không có vết sẹo á. Về bằng sức keo, chịu khó sức keo nuôi kỹ lưỡng cho đó, lại lấy giấy bạc rồi che lại cho đó là 1 năm nữa là không có vết sẹo luôn. Còn cái đế là mình nuôi bình thường nha các bạn, mình không có nuôi ngó. Chứ không phải là mình không biết nuôi ngó. Cái này tại mình không có nuôi ngó, nếu mà bạn nuôi ngó thì rễ nó sẽ đặc hơn. Ngó một số anh em nuôi ngó dắt ngó thì sau này cái đế nó sẽ đặc bù các bạn. Mình nói chung mình không thích nuôi ngó. Chứ không phải là mình không nuôi. Không phải là mình không biết nuôi. Nuôi ngó dắt xuống thì cái rễ sau này nó sẽ đặc bù à. Mình thích cây tự nhiên, mình theo trường phái tự nhiên mình thích nuôi cây tự nhiên hơn. Rễ gốc rồi chống chịu cơ, miễn sao cứng cây là được các bạn ơi. Còn cây này cái bộ tàn thì đầy đủ nhưng mà cái cốt chi vô nó chưa lớn đâu nha bạn. Cây này nu da đen nó lớn nha. Cây này già dữ lắm các bạn ơi. Cái vết bên đây là không có vết sẹo luôn nè. Nói chung là chỉ còn một vết sẹo duy nhất là sẹo ngay chỗ ngọn. Mà nó bao gần hết rồi. Nuôi da đen nó lớn nha bạn.